nhấn nút sẽ sáng 5 giây rồi tắt, xong rồi 5 giây sau sáng. Chào các bạn, ở trong video trước tôi đã hướng dẫn cho các bạn lập trình đọc tín hiệu ngõ vào nút nhấn và xuất ra điều khiển một bóng đèn LED. Thì trong video này tôi sẽ tiếp tục nạp chương trình vào cho vi điều khiển Arduino và đấu dây cho nút nhấn và ngõ ra cho Arduino hoạt động thực tế. Bây giờ trước khi tiến hành nạp chương trình vào, tôi sẽ giải thích lại chương trình như sau. Thì tôi đang khai báo một cái chân LED là chân số 10, một cái chân có tên là một cái biến có tên nút nhấn và gắn với số 3, tức là chân số 3 của Arduino. Trong cái phần con setup tôi thiết lập chức năng cho các cái chân này. Chân LED là ngõ ra và chân nút nhấn là cái ngõ vào. Trong chương trình chính thì tôi sẽ khai báo một cái biến cho phép lưu cái giá trị đọc từ cái nút nhấn, tức là đọc từ cái tín hiệu chân số 3 đưa vào. Tôi kiểm tra nếu đọc nút nhấn bằng 1. Đọc nút nhấn bằng 1 này có nghĩa là gì? Có nghĩa là nếu như ngõ vào của chân số 3 mà nó đưa tín hiệu mức 1, tức là mức 5V vào thì sẽ hiểu là có nút nhấn nút, còn nếu không là sẽ không nhấn nút. Nếu như mà có nhấn nút thì sẽ cho cái đèn sáng và sáng 2 giây thì tắt ha. Thì bây giờ tôi sẽ mở phần tool bo.com, tôi đã cắm vào rồi ha. Thì bây giờ tôi sẽ mở chương trình lên, mở cái phần Arduino thực tế lên và giải thích lại cho các bạn. Rồi trong cái module này thì các bạn thấy nè, ở đây là tôi gắn nhiều bóng đèn lắm ha, 3 nút nhấn và 8 bóng đèn. Tuy nhiên thì bài này tôi chỉ sử dụng một nút nhấn và một bóng đèn thôi, và tôi sẽ giải thích như sau. Đầu tiên thì ở đây tôi sẽ lấy cái tín hiệu 5V từ chân này nè, tôi sẽ đưa tới một cái đầu của nút nhấn. Rồi đầu còn lại cái nút nhấn có nghĩa là khi tôi nhấn nút thì tôi sẽ đưa cái 5V từ bên đây và đưa vào cái chân số 3 của Arduino ha. Rồi như vậy là khi nhấn nút nó sẽ đưa tín hiệu là 5V vào cho Arduino. Rồi như vậy cái mạch này là mạch điện trở kéo xuống, có nghĩa là khi mà chưa nhấn nút thì ngay chỗ cái ngõ vào của Arduino này, số 3 này nè, phải được đưa vào tín hiệu là 0V để cho nó hiểu là đang tắt ha. Như vậy sẽ làm cho cái mạch của nút nhấn nó không có bị nhiễu ha. Thì như vậy thì tôi sẽ nối ngay chỗ cái tín hiệu mà trước khi đưa vào nút nhấn số 3 đó là một con điện trở, và tôi sẽ nối cái chân này nè vào cái nguồn âm của Arduino nha. Như vậy là xong cái phần đấu ngõ vào cho Arduino. Và cái ngõ ra của Arduino, đây là ngõ ra mức cao, nghĩa là xuất ra tín hiệu 5V sẽ làm cho Arduino sáng. Thì tôi sẽ lấy tín hiệu từ chân số 10. Ở đây tôi đấu tới chân số 10 ha. Số 10 tôi lấy ra, tôi đấu tới một con điện trở 220 ohm và đấu tới một chân của cái con Arduino, tức nghĩa là một chân tới chân con LED cực dương nha. Nghĩa là mình xuất ra 5V thì mình đấu tới điện trở và tới cực dương của con LED, cực âm của con LED tôi sẽ đưa về cái nguồn là GND của Arduino này. Thì trên chương trình chúng ta thấy nè, trên chương trình nó thấy là khi mà nhấn nút ha thì đèn LED sẽ sáng 2 giây xong rồi tắt nha. Thì bây giờ tôi sẽ nạp thử vào và kiểm tra xem ha. Tôi sẽ biên dịch. Rồi không có lỗi ha, và tôi sẽ nạp xuống ha. Nạp xuống và các bạn quan sát trên cái LED là con LED cuối cùng này nè, LED này nè ha, thì nó sẽ sáng nha. Rồi tôi sẽ nạp. Rồi bây giờ tôi sẽ nhấn nút ở chân số 3 là cái nút nhấn này nè ha. Nhấn này, tôi nhấn cái là nó sẽ sáng trong vòng 2 giây ha. Rồi như vậy tôi muốn thay đổi thời gian cho nó lâu hơn, tôi sửa là 5 giây ha, 5 giây, hoặc là tôi muốn là sáng 5 giây rồi tắt, rồi sau đó nó sáng lại ha, thì tôi sẽ thêm chương trình vô. Ví dụ như sáng 5 giây thì tắt, sau đó nó gì, sau đó là 5 giây, 3 giây sau thì nó sáng lại. Rồi sáng 5 giây thì tắt, 5 giây sau thì sáng lại. Rồi sáng luôn ha, sáng luôn. Rồi tôi biên dịch lại ha.
Vào tôi nạp chương trình lại nè. Rồi giờ tôi nhấn nút lại ha, nhấn nút sẽ sáng 5 giây rồi tắt, xong rồi 5 giây sau sáng. Rồi, như vậy là cái bài mà hướng dẫn đấu dây nạp chương trình cho Arduino như đã hoàn thành. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Mời các bạn đón xem tập tiếp theo. Xin cảm ơn các bạn.